Ở Edmonton cũng như là ở cái tiểu bang Alberta này, cái ngành dầu hỏa nó rất là phát triển. Tại vì cái trữ lượng dầu hỏa của tiểu bang này rất là lớn. Thành ra tất cả những cái ngành nghề liên quan đến oil field, có nghĩa là ngành dầu hỏa, được phát triển ở thành phố Edmonton rất là mạnh. Trong đó có ngành tiện, thợ tiện. Hầu như người Việt Nam mình đến Canada, đến Edmonton, đến Calgary, nói chung là ở Edmonton, Calgary thì làm về ngành điện rất nhiều. Đây là một trong những cái cơ sở do người Việt Nam làm chủ, nhân viên Việt Nam, thậm chí máy móc Việt Nam luôn. Tức là mua máy tay về chế biến lại như kiểu Việt Nam để làm được những cái đầu, những cái part, những cái phần mà liên quan đến cái khoan dầu. Bây giờ mình vào xem thử. Bây giờ chỉ nghe nói thôi, Văn Sơn Việt Thọ cũng chưa vào trong coi, chưa biết nó rộng cỡ nào, lớn cỡ nào, máy móc là làm sao và điều hành như thế nào. Mình vào. Hello. Anh Việt Nam. Anh người Việt Nam. Nghe nói chủ Việt Nam mà. Không thấy tên. Frank, tên Frank. Nhưng mà lấy tên Frank để liên lạc với customer cho nó dễ. Em là Hoàng, còn Quảng đâu? Quảng trong đây, xin mời anh. Giờ rồi. Quảng ơi. Ê, Quảng không? Đây là hai ông chủ. Mấy ông chủ ở đây, mấy ông chủ ở đây? Dạ, ba ông chủ. Ba ông chủ luôn. Còn chủ cái tên gì? Hùng. Hùng, ở đâu rồi? Đang bận công việc đằng sau. Rồi. Hai em là với lại Hùng nữa là ba người là chủ của cái MP Industry CNC. Dạ. CNC là Computerized and Numerical Control, tức là kiểm soát mà chạy bằng computer, bằng những con số. Chứ không phải hồi tiện hồi xưa là mình cầm tay cái mình chạy quay gì phải không? Không phải. Không. Ở đây là chỗ tiếp quần văn phòng ngồi đâu? Dạ, văn phòng đây, trong đây. Okay. Mời anh vô. Quảng nè. Dạ. Ở đây mình có bao nhiêu nhân viên? Ở đây mình tổng cộng chắc khoảng 16. Mấy ca? Chia là mấy ca? Dạ 2 ca. 2 ca. Dạ. Cái công việc này là chỉ nhân viên làm hay là em Hoàng với lại Hùng với Quảng cũng làm việc luôn? Tụi em làm hết á. Nghe nói là máy móc cũng Việt Nam luôn là sao? Là mình tự mình mua máy về mình rebuild lại. Rồi mình redesign lại cái control nó chạy theo ý của mình và làm những cái sản phẩm. Chứ không phải là mua những máy mà nó có sẵn control kia. Nhưng mà những cái máy mà nó sẵn control kia nó không đúng ý mình, hay là nó làm, hay là nó dở hơn, hay là nó mắc tiền hơn hay sao? Tại sao mình phải làm vậy? Lý do chính là tại vì nó mắc tiền hơn. Tụi này khi ra mở tiệm thì tiền vốn đầu tư ít, thành thử ra start với lại lợi dụng cái sở trường của mình làm vậy, với vốn giá nhỏ vẫn làm được những cái sản phẩm như ý. Trước kia mình đâu có cái cơ xưởng này. Như vậy thì hai anh em có làm việc chung với nhau không hay là làm riêng? Mà làm sao gặp nhau để mở cơ xưởng này? Trước thì em run một cái hãng cho hãng người da trắng ở đây. Anh Hoàng thì run một hãng khác cũng cho người da trắng. Rồi hai anh em cũng là bạn bè với nhau, rồi ngồi nói chuyện rồi hợp tác mở ra làm ăn thôi. Run cho người da trắng tức là lúc đó mình ở dưới tay mình có nhiều người thợ lắm. Đúng. Đầu tiên vô làm sao mình có thể lãnh đạo được nhiều người thợ để làm việc, mình cũng phải là tay nghề mới vô chứ. Đúng, lúc đầu thì mình cũng là một người vô chạy CNC thôi. Rồi mình từ từ mình lên làm program, rồi mình lên làm lead hand, mình lên supervisor, rồi mình lên manager. Nhưng mà trước khi vô chạy CNC thì em phải học chứ, phải không? Mới biết chứ. Hay là vô nó train cho mình? Vô rồi vừa mình có học rồi vừa làm rồi mình vừa học thêm nữa. Quan trọng là cái kinh nghiệm thôi. Bây giờ đó một người vô làm công cho một cái xí nghiệp, một cái cơ xưởng, làm thợ tiện, thợ hàng hay là chạy CNC không cần biết, nhưng mà mình lãnh lương thôi, thì làm sao có được cái số vốn để có thể mở một cái cơ xưởng riêng cho người Việt Nam mình? Thì bắt buộc mình cũng phải tiền tặng, dành dụm và cố gắng dành dụm theo cái ước mơ của mình để làm thành một người chủ. Khởi đầu thì cái số vốn mình bao nhiêu mới mở được cái cơ xưởng này? Thì cái về kiến thức về máy móc, tụi này mua máy cũ về mình rebuild lại. Đó là cái tiền thành của giá nó giảm tới gần 1/10. Thì thí dụ những cái máy nó nằm ở chừng 200-300 ngàn, tụi này có thể mua cái máy 20 ngàn, 30 ngàn về mình sửa lại để mà ngay bước đầu mình khởi công lập nghiệp. Mà sau này thí dụ nó lên rồi thì từ từ thì mình sẽ thay đổi nó. Nhưng mà như này, mình có tổng cộng bao nhiêu cái máy? Bây giờ hiện giờ có bao nhiêu cái máy? Mình ở đây hình như 10 mấy cái, 12, 13. Tổng cộng hết tất cả máy khoảng 16. 16 cái máy mà chạy công việc như thế này. Nếu không phải là cái máy mà mình chế biến lại thì cái số tiền có thể bao nhiêu mới mua được cái dàn máy này để mà chạy? Nếu mà anh mua máy mới đó, máy mới đàng hoàng. Máy mới anh nghĩ khoảng
không dưới 5 triệu. Không dưới 5 triệu. Còn những cái máy cũ mình mua tổng cộng khoảng bao nhiêu để mà làm ra? Chắc khoảng chừng 500 ngàn. Trời ơi, quá hay, quá hay. 1/10, 1/10. 500 ngàn. 500 ngàn cái vốn khởi đầu thực sự chưa tới 500 ngàn. Đầu tiên mình phải mua một dàn máy như thế đâu. Một cái máy, hai cái máy, phải không? Một cái máy, hai cái máy. Rồi mình lên từ từ mình mua thêm máy. Và tới ngày hôm nay với một cái dàn máy 5 triệu bạc, thực sự cái vốn đầu tư đầu tiên không phải là 500 ngàn. 500 ngàn là so với dàn máy bây giờ. Nhưng mà trước kia giỏi lắm vài chục ngàn từng cái máy một để mình làm lên. Hay quá. Mà cái đó không phải tự nhiên được mà phải có đi học, có hiểu biết về điện, mechanical, rồi từ đó mới chế biến ra. Nói căn bản vẫn là phải từ cái học mà ra. Làm sao mình có thể cạnh tranh được với những hãng của Tây? Là tại vì người ta hãng lớn, mình hãng nhỏ. Thì khi một cái công ty dầu hỏa chẳng hạn, nó cần những cái đầu khoan dầu hay những cái part thì nó phải order hãng Tây. Tại sao nó lại đưa cho mình? Ở đây thì nó cũng đơn giản là mình, cái thứ nhất là cái quality mình phải đạt, mình phải giống như nói dễ hiểu là mình phải có tên có tuổi. Cái thứ hai là cái giá thành của mình. Cái thứ ba là ngày giao hàng hứa hẹn. Nhưng mà dầu hỏa thì nó cần cái gì, mình cung cấp cái gì cho bên ngành dầu hỏa? Bất cứ những cái thứ phạt nào nó cần cho giàn khoan, cho đường ống dầu, cho hệ thống lọc dầu. Nói chung thì Hoàng, Hùng, Quảng cũng là những người Việt thành công ở tại Edmonton này, đi khởi đầu bằng đôi bàn tay trắng, công ăn việc làm, đồng thời tạo công ăn việc làm không phải riêng bản thân mình mà cho những người Việt Nam khác nữa. Cái đó là cái đáng quý. Cái gì đã đưa đến sự thành công này? Theo em thì cần cù, cố gắng, rồi mình cũng giống như cố gắng mình phải có cái mục đích của mình để mình cố gắng. Thì không mấy người mà một lần cố gắng sẽ đạt được đâu, thì cũng phải thất bại một vài lần rồi mới bắt đầu đạt được. Hay quá. Bây giờ mình có thể đi thăm được không? Đi thăm một số máy móc Xin mời hai anh nha. nói. Rồi đi. Cái này phía sau luôn phải không? Sao? Người ta hay nói á, mạnh thì dùng sức, yếu thì dùng ngu. Đúng vô mấy ông này nè. Mà chỉ có mấy thằng mới không biết dùng ngu dùng sức. Nha. Tới một cái hãng tiện của người Việt Nam chúng ta có thể làm những cái đồ phạt mà cái quality của nó, cái thành phẩm của nó bằng cỡ ngang hàng với những sự tiện lớn của những người ngoại quốc, mà dùng cái sức lực bằng chính sức lực của mình, bằng chính đầu óc của mình, sự cần cù của mình và cái sự thông minh lanh lẹ cộng với lại chút xíu lương lẹo của mình mà mình có thể mình làm như vậy thì cái này đúng là cái hãng tiền của Việt Nam. Cái sự thành công không phải là thành công ngay từ khởi đầu, mà ngay cái công việc này cũng không phải từ đầu mà làm. Nó đã trải qua nhiều giai đoạn, nhiều sự thất bại, từ cái khó nó ló cái khôn. Cho nên anh em phải là sự kết hợp với nhau, đem vận dụng hết sự cái khả năng học vấn của mình, những kinh nghiệm có được mới có được thành tựu ngày hôm nay. Và cái thành tựu đó như là bước ra khỏi cái hãng, một cái chiều sâu dài ra một cái vùng trời mới, là khoảng đất trống phía sau để chào đón một cái tương lai, một cái hãng CNC của MP lớn hơn nữa, phục vụ nhiều hơn nữa cho kỹ nghệ dầu hỏa tại Canada. Và đó là sự thành công của người Việt ở tại xứ người. Kêu anh. Thank you. Dạ, cảm ơn anh. Cảm ơn. Cảm ơn.